Kính chào quý vị các bạn. Cuối cùng thì mình cũng tìm được đường đến vô nhà của dì Nía bánh Tài Yến. Ngày mai mới là ngày quay. Đó, ngày mai là tối mai 18 giờ mới là tới cái giờ ghi hình chính thức. Nhưng mà bữa nay là mình xuống trước một ngày. Đó, bây giờ là khoảng 2 giờ chiều ngày 16 tháng 10 năm 2020. Đó. Và mình đã đi tìm vô nhà của dì Nía ở tại Bạc Liêu ha. Đó. Dì Nía không có biết mình đang đến nên là nghe bản hòa ca của các chú heo. Rồi ở về quê nhìn thấy mấy cái lu nước vui ghê đó. Đó bà con thấy không? Đó. Đây. Đó lu nước đây. Thôi mình sẵn mình vô mình rửa tay cái luôn. Hứng nước mưa nè, ở dưới quê người ta hay hứng nước mưa lắm bà con. Đó. Thấy không? Đó, ở quê là hứng nước mưa là mát lắm luôn. Mát rượi luôn mà nước mưa sạch lắm. Đó, rửa sạch sẽ. Dạ mà sạch lắm ơi. Nấu nước uống này luôn hả? Đâu có, uống ở nhà. Có được. Dạ nước mưa ta xài. Rồi phía sau có cái vườn chuối. Dạ con chào gì? Dạ. Ủa gì Nía? Dạ chào gì Nía. Vậy chú Lợi bất ngờ quá. Tôi đang làm hộp. Dạ. Thì tính ra chương trình là ngày mai mới quay. Dạ ngày mai mới quay nhưng mà thôi hôm nay xuống để tranh thủ coi Nía là làm bánh trước nè. Giờ tôi đang nhậu nè cậu. Dạ. Đây bà con cô bác, đây là đúng một cái bếp mà ở miền quê ha, ở miền Tây. Đó, nhìn cái bộ phản này chắc mình nghĩ chắc cũng phải có đến bằng cái tuổi dì Nía luôn á. Dạ phải không như dì Nía? Đúng lâu lắm mà ông già mua hồi ông già bây giờ còn đó. Giờ ông già nếu mà còn cái ghế 98 cái bàn ở ngay cái chỗ các bạn đang quay là cũng cái bàn này cũng là thuộc dạng đồ cổ luôn á. Cái nào Nía không xài nữa Nía để lại con nha. Không dám về xài không kìa, cái bếp kìa cậu coi cái bếp. Trời ơi cái bếp củi xưa nè, đẹp dễ sợ luôn mà con ơi. Ủa Nía trộn bột lúc nào vậy? Mới trộn chút thời đây nè. Dạ. Ủa sao nay trộn bột ít vậy? Con tưởng ngày bán nhiều không chứ? Trời mưa quá rồi sợ bán không được. Cái chà mưa đúng không? Mấy nay mưa cả tuần luôn hả Nía? Mưa cả tuần nay luôn. Mưa dạ. Ngày mưa đêm mà đâu có dám, có ngày còn nghỉ đó, nghỉ dạ. Mấy ngày liên tục. Rồi. Là nghỉ mấy ngày rồi đó. Rồi hôm nay là bán ngày nghỉ ngày, bán ngày nghỉ ngày, mưa là nghỉ. Rồi bữa nay sợ mưa. Ủa nãy ở đây thấy Nía có mấy cô lớn tuổi là phụ hay làm phụ hay sao hết? Chị với em. Dạ. Ở gần đây nè qua phụ. Dạ đây chị ruột á hả? Dạ. Chị lớn. Chị lớn là chị ruột của Nía luôn á hả? Là dì năm nay nhiêu tuổi gì? 72 tuổi. Dì 72. Còn dì bao nhiêu tuổi? Em gái 62. Em gái. Em út 72. Đây 68, đây 62. Còn bà kia đi qua bển chút bữa qua. À bà kia đi qua bển. Còn dì phía sau, Cháu. Cháu. Ôi cháu mà cũng lớn tuổi vậy. Dạ. Dạ trong kia. Trong kia. À nhà trong kia. Dạ. Ủa sao nhà thấy toàn là ngôi nhà không có đàn ông? Có 2 anh trai chết rồi, chết hết trơn rồi. Anh trai út chết hết trơn. Dạ dạ. Giờ còn 5 chị em gái. Còn 5 chị em gái. Ở đây có 3 người, còn 2 người nữa. Cái bà kia bà mới lao xài dạ. bà đi qua bển. Đó, đây là 5 chị em mà 3 người chị không có gia đình. Dạ. Còn cô thứ 7 thì có gia đình út, với dạ. người thứ 5 có gia đình. Con chị thứ 3 với chị thứ 4 với chị thứ 6 không có gia đình. Ồ vậy là coi như có là 5 người có 2 người có gia đình thôi. Đúng rồi, còn 3 chị em gái ở chung là không có gia đình. Là dì với lại một dì nữa. Là coi như 2 dì út á là có gia đình. Còn 3 người thứ 5, dạ. Người thứ 6 cũng không có gia đình luôn. Ừ. Người thứ 6 thì làm việc ở Cần Thơ á. Dạ dạ. Dạ. Giáo viên giảng dạy của trường đại học Cần Thơ mà về hưu rồi. Dạ. Con chân cũng đau á, ở trước á, ở trong phòng trước á. Mới về. Ồ sao khi trộn bột đổ nước dừa vô. Dạ. Bây giờ trộn nước dừa vô ngồi nữa.
Trời ơi, 16 năm làm. Ủa, ở nhà mình mấy dì kia có làm bánh này không? Dì có làm không? Có, con nhỏ em nó học làm. Dạ. Cháu. Dạ. Ngôi nhà không có cụ ông. Của ông chết rồi. Mất rồi. Của ông chết queo. Mình nhớ hồi xưa có cái vở kịch gì đó bà con ở sân khấu 5B Võ Văn Tần đó, sân khấu nhỏ. Ngôi nhà không có đàn ông, còn này là ngôi nhà không có cụ ông. Có cháu trai rồi có. Cháu rể. Dạ không sao, không sao. Dạ văn cho nó vui. Đầu tiên là phải đi ngâm gạo rồi đi xay. Dạ. Ngâm gạo xay xong rồi về mới là để vô với bột nếp đồ trộn chung. Dạ. Dằn khô Dạ. trộn chung. Trộn vô rồi mới để đường, bột nếp, bột gạo. Mệt lắm. Đầu nước vắt nước dừa để vô. Đường thơm. Ồ, đánh cái bột không cũng nghe nó thơm nữa nha. Mới đánh bột thôi đã nghe mùi thơm rồi đó. Con gái đánh thì nó khỏe. Dạ. Dạ, dạ. Thật ra bây giờ là nó có máy hết rồi đó. Nhưng mà chính vì là có máy cho nên là những cái người, nếu mà mình vẫn còn làm đánh bột kiểu thủ công như vậy á thì nó mới hay. Với lại chưa chắc nói gì nói cái đánh bột máy chưa chắc là nó hay, nó làm bánh ngon bằng đánh tay ngon hơn. Làm máy phải làm 2 đợt. Dạ. Đánh tay thì làm 1 đợt là xong. Còn đánh máy thì phải đánh 2 đợt mới là được, bởi vì cái khối đựng nó nhỏ quá. Bữa nay nói mưa là làm ít á. Bạn nhớ lấy hình của mấy gì nha. Tôi có, trời ơi, cái gì ngôi nhà không có cụ ông. Dạ. Nhà đàn bà không, hay vậy chưa? Nó coi như là sống nhờ cái bánh tay yến này thôi đó. Mấy gì có làm gì nữa không? Ở bển thì ông xã chị xe ôm. À, ông xã chạy xe ôm. Sao vui vậy? Chạy xe ôm mà thấy vui á. Ông xã chạy xe ôm, vui thì vui luôn ha. Dạ. Còn mấy gì làm cái gì? Dạ, gì xích qua đây chút nè. Dạ. Dạ ở nhà. Rồi vậy làm sao rồi mà bốn gì sống bằng cái gì? 3 dì sống bên đây, 3 dì sống bên đây, còn dì có nhà riêng ở bên kia. Nhà mặt đó. À, nhưng mà không có con cái gì hả? Có. À, dạ con cái. Con cũng đi làm. Con đứa À, dì Lơ, dì hai là không có con. Dì Ba, dì Tư, dì Sáu, 3 người là không có gia đình một mình. Sống độc thân một mình. Dạ. Dì Năm này tới 5 con. Dạ. Còn dì Út này tới 3 đứa là 2 gái 1 trai. Còn Nía là thứ 3 hả? Thứ 4. Nía thứ 4. Tại vì anh cả. Dạ. Anh cả thì mới tới chị Ba. Mà Nía là không có gia đình, không có con cái gì luôn. Ồ. Với cháu rồi. Thuộc dạng neo đơn ở với chị em. Thuộc dạng neo đơn rồi. Dễ thương như cùng. Mệt lắm nha, nói thôi đánh nghe cái lực á, nghe cái lực là biết là rất là mệt đó. Mưa quá bữa nay làm ít nè. Như cái thau này là bao nhiêu cái gì nữa? Cái thau này khoảng 60 cái. 60 cái là bao nhiêu ký bột nữa? 1,5 kg. 1,5 kg bột. Mà có 60 cái à. Bình thường là bữa ní nói bán ngày nhiêu, bán một buổi tối bán được nhiêu nữa? Buổi tối tùy, nếu mà trời đẹp á, không mưa dạ. thì làm khoảng 100 có. Trời đẹp không mưa. Bình thường là làm gì nhiêu à? Dạ. Rất là nhiều. Hoặc là nghỉ. Dạ. Ngày có bán tối đa 100 cái. Một cái là nhớ như là 5.000 phải không? 5.000 là nếu mà lúc mình bán đấy mình còn tặng khuyến mãi cho cô bác chị em nữa. Trời ơi. Cô bán y vậy. Tại vì đâu có về để dành để qua ngày mai được, đúng không Được, về dạ. không ai ăn nữa. Là có ngày bán trung bình không tới 100 cái là bữa nào là hên lắm mới bán 100 cái. Còn không là khoảng mấy chục cái là trung bình. 80 trở lại tính là mấy trăm ngàn.
Lời 120. Lời có khoảng 100.000 rồi hả? 120 đủ sống nè cậu ơi. Đó, quý vị các bạn nghe rõ ha, nghe rồi Dì Nía tâm sự rồi ha. 120 mà đủ sống à cậu ơi. Mà sống coi như là năm cụ. Trời ơi, ngôi nhà không có cụ ông. Không có cụ ông vậy, cụ bà không. Đó mà cụ bà mà không thấy mà đập bột bập 70 tuổi. Thiệt á mình á, nhìn dạ cỡ mình nhau không nổi. Dạ. Đó, đứa nào mà chọc Dì Nía đây nha, đó. Chọc đi là tưởng tượng là cái mặt mình giống như cái thau bột đó. Vậy làm sao ta, ngày mai vậy, ngày mai mình ráng mình làm 500 cái được không Nía? 500 cái. Dạ. Không, ngày mai con bán, con phụ Nía bán 500 cái cho coi. Đó, bình thường Nía bán 100 thì ngày tối mai mình bán 500 cái mà bán trong trời mưa bão luôn. Chơi luôn. Bán không hết con ăn hết. Rồi xong. Không thì mình phải chiên sẵn. Vậy là mình chiên khoảng chừng 100 cái được không cậu? 50 rồi đó. Dạ không, mình chiên trước khoảng 300 cái đi. Thôi mềm lắm. Mềm đúng không? À cái này chết chưa? Ít thôi cậu ơi, ít vô bọc. Nếu vậy thôi mình chiên khoảng trong đây khoảng 200 cái đi ha Nía. Nhưng mà chắc phải thêm chảo á. Có thêm lò mượn. Đúng rồi, thêm lò thì mình mới chiên kịp. Dạ. Còn đây mình chiên sẵn 200 đi. Còn rau kia 300 cái mình ngồi chia. Trời ơi, nhìn cái bếp thấy thương quá à. Ngồi đây là có nguyên một dàn hộp ca, dàn hộp cưa, hộp sướng. Dàn hộp sướng của mấy anh Trư phía sau nữa, đã dễ sợ. Ủa sao nãy nó la dữ vậy? Nó đói hả? Trời ơi, giờ biết vậy đừng cho nó ăn để nó kêu sùm cho vui. Dạ. Ở bển có cái máy nhiều khi ngồi xong một thao bằng tay rồi đổ tiếp nước dừa vô. Cho nó vừa ăn cái rồi đánh rồi cái. Trời, có 60 cái mà ngày mai mà mình là gấp 10 lần như vậy là Dì Nía phải làm. Chết là đuối luôn á, không phải giỡn đâu nha. Sáng sớm là làm. Dạ. Đi xay bột sớm. Cái việc bạn thân mến, mà Dì Nía thì lại là một cái nhân vật rất khác của Tiếng Rau. Dì Nía rất là vui vẻ, cả nhà các cụ các cụ 5 cụ đều rất vui vẻ. Nói chung là chồng không quan trọng, chồng không quan, chỉ cần con thôi à. Mà rất là vui vẻ, ngày kiếm hơn 100.000 là đủ sống rồi cậu ơi. Trời ơi, nói một câu nghe thiệt, ngày có 100.000 sao đủ sống trời. Tiền cậu chứ mình xài như những người ta có gia đình, có con cái rồi người ta lo đâu có được. Dạ. Nhiều lúc tôi đi xay bột tôi thấy người ta tuổi với mình mà người ta ngồi ăn rồi sung Dạ. sướng. Dạ. Tôi tuổi tôi muốn nhỏ nước mắt nữa đó cậu ơi. Dạ. Mấy bà nói trời ơi, bà tuổi với bà Tí kìa mà bà đi dơi bà xay bột vậy. Tôi nói hoàn cảnh tôi nó khác, còn hoàn cảnh bà Tí có con, có Dạ. chồng. Bà Tí là bà nào vậy? Ở sống này nè. Bà 1 tuổi mà bà ăn, bà ngồi nó sung sướng. Dạ. Còn bà nó cứ chọc đi qua, nó chọc đi lại, nó chọc. Vậy chứ mình vậy mình phải chịu, mình làm mới có sống, mình không làm sao sống. Dạ. Còn bà không làm, con bà nuôi. Dạ. Đó, lại tiếp tục những nhân vật của Tiếng Rau có một cái điểm chung là khi bạn thấy rồi là các cụ ha, các cô, các chú bác, các cô chú bác đều rất là lớn tuổi, U70, U80, U90. Nhưng mà lúc nào cũng sống rất là lạc quan, và một cái quan điểm rất là giống nhau, đó là thôi, nói chung là tự lực cánh sinh, tự lực cánh sinh, tự lực mưu sinh, không có sống nhờ vả tình thương gì của ai khác hết. Dạ. Bữa nay đông quá tôi không có tinh thần xét là có bánh được hay chưa nữa đó. Giờ tôi cũng chịu nè. Anh nghe chú ngày mai mới tới, bữa nay tới đột ngột quá. Tới đột ngột bây giờ không có tinh thần mà không biết sao nè. Không có tinh thần vô bột. Dễ thương vô cùng. Trời nãy xuống là mưa tầm tã, lo quá không biết tình hình ngày mai làm sao luôn á. Dạ. Nhưng mà chắc mai trời thương quá, mai chắc là trời thương. Trời thương Phật độ mình, ngày mai là trời không mưa để tối mai vào lúc 18 giờ tối mai
ngày Ra hơi 17 sớm tháng chút. 10 dạ. Mai mình ra sớm chút hay nè. Sớm chút. Dạ. Khoảng 5 giờ 5 giờ ra được. Dạ 5 giờ ra, giờ 6 giờ bắt đầu bán. Chuẩn bị nhóm lửa rồi các kiểu hết. Chuẩn bị sẵn hết. Dạ. Ấy nhưng mà ngày mai mình liên hệ chỗ nào nè? Dạ, tối mình mới đi coi ha. Tối mình đi coi. Tối là nghỉ ở đây ở Bạc Liêu luôn hả cậu? Dạ tối nay Sáng mốt ngủ mới ở đây và sáng mốt mới về. Để sáng mai tối nay phải bán cho xong, bán cho được thành công rồi mai mốt mới về được. Còn nếu không được thì tối mai ở lại nữa. Tối mốt ở lại nữa. Không thành công thì sáng mốt lại đây làm mà bún nước lèo. Oh. Cũng mắm. Sáng mốt hả? Sáng mốt. Đó, sáng mốt vậy ngủ đi. khách sạn đêm sáng vô đây ở đây chuẩn bị làm. Là Khỏe rồi, tới bữa đó là khỏe rồi. dạ là ăn bún nước lèo thôi mà bữa tối nó mệt quá vậy nếu phải nghỉ ngơi chứ. Nghỉ người nhà giúp, người già phụ, mấy đứa cháu. Ồ vui nha, vui sáng vô ăn bún nước lèo, con đĩa nấu ngang hơi bị ngon nha bà con. Hứa không cậu, hứa không sáng mốt làm? Dạ chắc chắn. Rồi chắc chắn mốt làm. Dạ thì nía bao mà không vô sao được. Dạ. Nên tối mai ráng bán cho hoành tráng, bán xuất sắc. Sáng xong rồi sáng thì thức dậy vô đây ăn sáng. Có cà phê, có đồ nữa nha, nhỏ cháu nó bán trước đó, con của bà chị đó. Thưa quý vị các bạn, mình nghĩ rằng một số bạn trẻ đó, thậm chí là kể cả mình luôn, mình cũng chưa bao giờ được ăn cái bánh tay yến cho tới cái hôm mà cách đây khoảng 4 tuần lễ. Thì lúc đó mình mới biết cái bánh tay yến là như thế nào, cái vị nó như thế nào, nó ngon lắm. Nó hơi giống cái bánh bò chiên, nhưng mà nó lại cũng không phải là bánh bò chiên nữa. Và hôm nay thì mình lại rất là vui được giới thiệu với quý vị và các bạn những cái hình ảnh mà chính dì Nía là những cái người có thể nói là những người thợ làm bánh tay yến cuối cùng, mình nghĩ vậy. Đó, rất là quý. Những hình ảnh này là những một cái nghề làm bánh mà mình nghĩ là sau này có khi là chúng ta sẽ không có cơ hội được nhìn thấy nữa đâu. Rồi nhồi bột và đánh bột bằng tay, chứ còn không phải đánh bột bằng máy. Những hình ảnh này thực sự là mình rất là quý, và mỗi cái bánh làm ra như vậy thì cái thủ công nó nói gì thì nói, nó cảm giác nó vẫn luôn luôn nó ngon hơn là cái công nghiệp, đúng không quý vị các bạn? Mình cũng không biết là vì sao, nhưng mà cái cảm nhận của cái người thợ làm bánh ấy, giống như dì Nía này, là đánh bột làm sao để cho nó vừa, để sao nó là cả một nghệ thuật chứ không phải là đơn giản. Đó, lúc đầu mình thấy dì Nía đánh rất là lực, đánh rất là mạnh, còn bây giờ bắt đầu nó vuốt ve nó chút xíu. Đó, nghe cái âm thanh này nó lỏng quá rồi nó văng. Dạ. Đó. Cho nên cái âm thanh nó cũng rất là khác. Lúc đầu là nghe bum bum bum, còn giờ là nghe bọc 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 bọc. Không phải hết lực đâu cậu, tại vì lúc sau này nó lỏng quá, mình phải làm gì Dạ. cho nó đừng có nhảy tùm lum á. Dạ. Nhưng mà tới lúc nào thì là nó được thì không biết. Sắp sửa được rồi, sắp được rồi. Làm sao mình biết là lúc nào được rồi? Nó lỏng thiệt lỏng á. Có bọt, cái bọt nó nhẹ, đưa lên nó nhẹ làm như nó bọt không vậy đó. Nó được. Nó nổi bọt nè. Dạ. Nó nhẹ bọt thì được. Nó nhẹ bột mà nó giống như là nước thôi, phải không? Gì lúc mình cảm nhận nước mà nó nhẹ, nó phao chứ không phải nó nuôi như nước mình. Dạ dạ. Bởi cái cảm nhận bằng tay á. Chắc là bà con ở Bạc Liêu ai cũng biết gì Nía hết ha. Biết hết. Biết không Nía? Thì thế đâu người ta Đây cũng là một huyền thoại của Bạc Liêu nha. Đó, mình nghĩ là cái mùa 1 của Tiếng Rao này mình rất may mắn là mình được quay những nhân vật mà nó thể nói là giống như huyền thoại của địa phương đó luôn á. Ở đây là bạn trẻ nào, những cái bạn nào ở Bạc Liêu chắc chắn là phải biết bánh tay yến của dì Nía ở ngay cái cổng chợ đêm Bạc Liêu, không gì Nía ha? Chợ đêm Bạc Liêu ở đường Hai Bà Trưng. Đường Hai Bà Trưng, đường Hai Quý Tập hay Hai Bà Trưng? Hai Bà Trưng. Đường Hai Bà Trưng. Hai Bà Trưng nè. Trước Mắt Kiến Thuận Thành. Trước cửa hàng Mắt Kiến Thuận Thành. Hay mình xin Mắt Kiến Thuận Thành, mình ra đó bán cho nó đông. Xin vỉa hè đó. Lát về mình xin liên hệ luôn đi. Rồi được rồi đó. Hết nè. Ồ. Đó, trời thơm quá rồi Nía. Là có nước dừa. Có nước dừa, đường, bột gạo, bột nếp.
dừa, đường, bột gạo, bột nếp. Rồi. Rồi là lát nữa là Nía sẽ ôm cái này đi ra ngoài kia đó. Đi ra ngoài kia bán. Dạ. Cái ngày hôm trước chạy xe cái nó đổ quá chừng luôn. Dạ. Nghiêng nó đổ. Ồ. Không chịu. Chạy xe đạp á hả? Chị Honda. Chị với Cúp á. Dạ. Chứ bẻ đâu có được. Nó vani hả? Vani. Dạ. Hết không vậy. Chỉ có vani thôi, không có gì nữa. Con cắn nó không ra. Để con mở cho. Dơ rồi cậu ơi. Dạ, dạ. Đó là tầm khoảng thường thì khoảng mấy giờ là Nía bắt đầu trộn bột? Khoảng 1-2 giờ. 2 giờ là 12 giờ là chuẩn bị đi xay bột vô bồng nữa đó. Dạ. Xong rồi dằn vào đó. Dạ. Rồi về cái chuẩn bị đồ đạc xong rồi cái khoảng 2 giờ lấy lên cái bắt đầu nhồi bột. Là khoảng 5 giờ là bắt đầu ra. 5 giờ bắt đầu. Mà 5 giờ là Nía chở trên cái xe Đi ôm vậy á. Dạ. Chở xe chở lò chở đồ đi. Ồ. Chở cái cúp hả? Dạ mai Nía cho mai Nía cho mượn cái xe cúp chạy thử nha. Tưởng ai không cho chứ cậu thì dễ thôi. Dạ. Mà có điều lần chạy là coi chừng nó ụp nguyên cái xô bột. Sợ cậu chạy là úp thiệt á. Dạ. Ụp thiệt. Tôi chạy còn bị ụp nữa. Vậy hả? Không, cứ thử thôi. Dạ. Đổ lượt vô. Lựa, bây giờ bắt đầu lựa. Định vậy đâu. Dạ rồi. Ồ, hơi bị hay nha. Chiên luôn hay qua ngoài chiên cậu? Dạ. Chiên ở đây hay là ra ngoài chiên? Dạ thôi để dành cái ngày mai mình ra mình chiên thôi. Dạ. Ngày mai mình ra mình chiên mình quay cái buổi chính mà thôi. Dạ. Bữa nay mình quay cho người ta coi làm bột thôi. Dạ đúng rồi. Đó, mai mình ra mình chiên. Từ đó vậy là xong rồi đó cậu. Xong Nhồi thì tay nó dơ đồ này kia, còn máy thì nó gọn hơn. Nhưng mà nó không ngon bằng mình làm tay. Tại sao ta gì? Không biết hả? Tay mình nhồi cũng như nó đều. Dạ. Với lại nó mình biết Mình cảm nhận cỡ được nào đúng không? dừa. Mình cảm nhận được. Còn Dạ. máy Dạ. mình không biết là nó, mình thấy dừa thì thôi. Dạ. Còn mình làm bột này thì mình biết. Mình nhìn mình thấy mình biết. rồi xong. Cảm ơn cậu. Dạ, quá dễ thương. Đó, dừa đó giờ múc muỗng gì là một muỗng là Cương một muỗng là một cái. muỗng cái bánh đó. Muỗng cái bánh. Có cái ly xong rồi đó. Dạ. Vô cái ly. Rồi ngày mai mấy gì ra chơi ha? Dạ mấy gì ra. Cho miếng nước rửa tay chứ rồi. Vui luôn. Phải rửa tay. Đó, ngũ lông nha, ngày mai có ngũ lông Ngủ lên. Mời nhỏ ra đi với nè. Em ơi xách 2 cái thùng đi tiếp. Rồi đồ bỏ đó đi tao rửa tay để rửa. Ngày mai có ngũ lông tay yến sẽ xuất hiện ngoài. Dạ, ngũ lông tay yến nó 5 cụ đó. Rồi xong. Dạ. Xong rồi đó. Rồi quý vị các bạn thân mến, rồi một ngày trước giờ ghi hình của Tiếng Rau 4.0 tại Bạc Liêu để giúp cho dì Nía bán bánh tay yến. Thật sự hôm nay thì cái không khí rất vui vẻ ha. Trong những cái tập trước thì chắc quý vị các bạn thấy là mình nó cũng hơi nói chung như một số hoàn cảnh mình nhìn quá xúc động đi. Còn hôm nay thì lại là một cái cảm xúc khác, đó là cảm xúc rất là vui vẻ, rất lạc quan. Tại 5 cụ ngôi nhà không có cụ ông mà sống với nhau rất là vui vẻ. Mỗi người phụ đỡ nhau một chút. Còn dì Nía là coi như là làm chính, gắn bó cái nghề này gần 20 năm. Mà dì Nía cũng là một triết lý sống rất là đơn giản, phải tự mình tự sống, không ai lo hết trơn á. Kệ đó, nói chung là cứ phải vậy. Một ngày kiếm 100.000 đủ sống rồi cậu ơi. Nói một câu thiệt sự luôn là mình ngưỡng mộ và kính nể. Rồi mong quý vị các bạn Bạc Liêu ngày mai vào lúc 18 giờ nha. Ngày mai và ngày 17 tháng 10 năm 2020 vào lúc 18 giờ
Thì ở ngay cái khu vực mà dì Nía hay bán, bây giờ mình vẫn chưa chốt địa điểm được, nhưng mà hy vọng là sẽ tìm được một cái vỉa hè, có thể trước cửa hàng mắt kính hoặc là trước cái siêu thị gì đó, thì mình sẽ chút xíu nữa mình sẽ ra mình liên hệ để hy vọng có một cái chỗ cái vỉa hè nó thiệt là lớn để mình bán. Còn cái chỗ dì Nía ngay đầu chợ mọi người, nó hôm trước là con ra chút xíu nữa mà nó chật mà nó gây ách tắc giao thông nữa. Chỗ ngay chỗ xe đậu á. Dạ để con tính, để mai con tính. Dì Nía yên tâm, chắc chắn là bà con Bạc Liêu hay là ngay cả cửa hàng mắt kính chắc là cũng sẽ rất ủng hộ cho mình làm điều này. Đó, ngay một lần để giới thiệu huyền thoại Tây Yến dì Nía, Ngũ Long Tây Yến. Nói được chứ bà nói hồi lẹo lưỡi luôn rồi. Dạ, quý bà con cô bác các mạnh thường quân xem được video này thì mình chỉ còn có một ngày mai nữa, tối mai là đã bán rồi, cho nên là rất mong quý mạnh thường quân hoặc là những ai có ý có nhã ý muốn đóng góp, muốn hỗ trợ giúp đỡ cho Nía cùng với lại 4 dì Ngũ Long Tây Yến thì vui lòng nhắn trên fanpage của Nga Xoài Chua. Dạ, fanpage của Nga Xoài Chua, hoặc là gọi số điện thoại của Nga Xoài Chua là trợ lý, là đầu mối duy nhất của Colorman, đó là số điện thoại Nga Xoài Chua là 0936 842 505, 0936 842 505, đó là số điện thoại của Nga Xoài Chua, hoặc là fanpage Facebook Nga Xoài Chua. Dạ, mọi người xin quý bà con cô bác vui lòng liên hệ để đóng góp và giúp đỡ. Và cho tới giờ phút này thì hiện tại mình cũng đã nhận được một cái số tiền kha rồi, mặc dù chưa bán cái bánh nào hết, nhưng mà đã nhận được một số tiền kha gửi giúp gì rồi đó. Còn ngày mai nữa thì con số tổng kết chắc nhiều khi nó lại là một con số rất là bất ngờ. Nhưng mà với dì Nía thì mình thấy dì Nía cũng không có quan tâm. Nói tóm lại là ngày nào của tôi cũng vậy hết, cho nên ngày mai nữa thì tôi có lên là tôi quay rồi tôi ngày mai cái giật mình hả? ngày mai giật mình hả? Hồi bữa cậu tới là thiệt tôi ngạc nhiên, không biết gì chân bệnh trong người, thành ra không có chào hỏi cậu là cái gì hết bất cứ. Cậu có nhận xét không? Dạ thấy gì có vẻ buồn mà lo đầu trong dạ thì con nghĩ là chắc là gì cũng nói chung lớn tuổi á, nhưng mà khi mình hồi lúc cậu chưa lợi đó làm như say chống mặt mày. Dạ. Rồi cái sau từ cái nó hết. Dạ. Cái mấy ngồi bán đó chứ về rồi đó. Dạ. Rồi tự nhiên hết á. Dạ, nhưng mà lúc sau đó con về là mọi người mới nói tới thì gì mới biết đúng không? Mới biết. Dạ. Cái người đó nói trời ơi vậy sao bà không tự nhiên không vậy cho mình ngồi bà chiên hoài không giờ bà vô bà chiên một ai hết. Tôi nói tôi đâu có biết gì đâu, với lại trong người tôi chóng mặt quá rồi là dữ lắm cậu ơi. Dạ. Cậu cũng thông cảm theo, không biết gì hết trơn. Dạ đâu có sao đâu, hiểu mà. Dạ. Dạ, mua bánh thôi thì cũng nói chuyện là gì, cái nói gì cũng gật nhưng mà thấy gì buồn. Đó. Thì mình nghĩ chắc là nói chung là không có một nụ cười nào hết trơn á. đó, hôm nay cười quá trời cười đó. Đó cười thấy trời không, đó răng cộ quá trời quá đất luôn kìa. Tự nhiên không biết cái gì hết trơn, ngộ làm như trong người mình không có nhận xét được cái gì hết trơn. Dạ không sao nữa ơi, nói chung là ngày mai vậy đi ha, ngày mai mình xác định là ngày mai mình sẽ giúp cho dì Nía bán 500 cái Tây Yến cho bà con mà. Rồi ngày mai ở đây tôi cũng thủ ha cậu ha. Tôi cũng thủ. Thủ làm tranh thủ mà đặng ra ngoài. Dạ. Rồi hy vọng là tối nay thì trời cũng không mưa để dì Nía có thể bán nhẹ. Còn ngày mai thì hy vọng là trời nắng, hy vọng là trời mát luôn. Đó, tối mai mình bán hoành tráng luôn. Hôm bữa nó xuống rồi á, xong rồi bà con nhắc hoài, nó xong bữa nó hứa là xuống làm cho dì Nía mà mấy tuần lễ chưa thấy xuống. Thôi ở chợ bữa nào cũng vậy, nhỏ lại ý ơi, chừng nào chú cô lên tới nó chưa biết, tuần sau mà bữa nào con mua 2 cái, ngày mai lại là ý nói nha, mời cái lại mua 2 cái lại là ý nói. Dạ đó cho nên là ngày mai chắc đông lắm á. Tới cậu ơi, nhỏ đó ở phường 2 nó cũng nhắn gì nè, cô à chừng nào chú cô lên tới á, cô giùm nói cho con mỗi ngày con mỗi mua, mà mẹ con té gãy cái xương đùi. Dạ. Mà mẹ con cũng mến mộ chú lắm. Dạ. Mẹ con nói để tới bữa nó xin chữ ký của chú. Dạ rồi. Không được mà sai con đi xin chữ ký đó. Dạ. Dạ thôi hy vọng là lát nữa con sẽ up cái clip này lên luôn đó để cho quý bà con cô bác nào ngày mai ai có muốn xin chữ ký gì đó thì mọi người chạy ra nha. Cứ một chữ ký vậy là 500.000. Tại vì phải mua một cái bánh. Cái bánh bình thường là về dì Nía bán 5.000, nhưng mà ngày mai là cái bánh mà kèm chữ ký nữa 500 nha bà con. Trời ơi đó, nguyên một vàng luôn kìa rồi. Giờ không phải Ngũ Long mà giờ tới Thập Long luôn.
mai ra ủng hộ. Dạ. Ngày mai 6 giờ, ngày mai 6 giờ chiều. 18 giờ chiều. Ở ngay chỗ gì Nía, nhưng mà chắc là xin cái vỉa hè của cửa hàng á. Để mình qua đó cho đông nha, mọi người ra ủng hộ rau đông vui nha. Rồi, nhớ rủ bạn bè chồng con bồ bịch gì đó, dòng họ gì đông ra tới đông đủ. 1 triệu ký một cái bánh là 500.000. Nói bước vô đây, trời ơi người đẹp đấy, đẹp mà. Trời ơi, cái phản này thích quá, thiệt luôn á. Xưa mấy chục năm. Dạ. Bây giờ nha Nía nha. Giờ con chạy đi, con lo mấy việc nữa. Dạ. Còn đi đâu nữa cậu? Dạ, giờ đi ra ngoài kia con liên hệ cái mặt bằng. Rồi thôi, giờ tới đây đó tôi cũng xong rồi. Dạ. Cảm ơn chú nhiều. Dạ. Trước là cảm ơn, sau nữa dạ. là nhớ ơn dữ lắm, không có quên đâu nha. Còn các cháu này nè, ý thương nhiều lắm mà không biết nói gì hơn là chúc các cháu vui khỏe, làm càng ngày càng tiến bộ ha. Nghe chưa các cháu? Rồi. Rồi, sáng hôm sau, sáng chủ nhật vô ăn bún nước lèo. Bữa nay thứ sáu, mai thứ bảy, sáng chủ nhật tới đây ăn bún nước lèo mắm. Đó. Bún mắm bạc liêu hơi bị ngon. Bún nước lèo bạc liêu hơi bị ngon. Làm bún mắm thì gia đình tụ họp lại làm, chứ dạ. bản thân tôi làm không nổi mình. Cái này thì làm nổi mình, còn kia không được. Dạ rồi. Rồi gửi lời thăm mà là chúc gia đình các cháu vui khỏe rồi nha. Dạ, một lần nữa dạ xin chào tạm biệt quý khán giả tại đây, và mong là quý bà con cô bác ở Bạc Liêu ngày mai tranh thủ chạy ra chợ đêm đó vào lúc 6 giờ tối, 18 giờ tối. Đó, để ủng hộ cho dì Nía huyền thoại Tây Yến tại Bạc Liêu nhé. Cảm ơn tất cả quý vị. Rồi, cảm ơn chú với mấy cháu về khỏe dạ. nha. Dạ. Đó, bắt đầu nó kêu đó, bắt đầu các ca sĩ kêu á. Bắt đầu ca sĩ kêu rồi đó. Đi bây giờ ra khách sạn nào cậu? Dạ con ở Sài Gòn Bạc Liêu. Dạ. Ủa khách sạn Sài Gòn Bạc Liêu nằm như chỗ nào? Ngay chỗ Dạ, con cũng không biết cái đường nó tên gì á. ngang mặt đó quá. Con đường đó đường gì? Khách sạn Bạc Liêu đó đâu phải Sài Gòn Bạc Liêu. Quay củi à? Quay củi. Quay củi đâu? Củi dừa. Lá dừa, củi dừa. Đó, nhà dì Nía nè, đó, con thấy không? Đó. Heo rốt ụt. Dạ. Đó, nguyên một dàn các chú heo. Mấy anh ăn no này chắc. Nó giữ không? Nó có giữ không gì? Có khi nào nó nhảy ra khỏi chỗ này không gì? Không có nhảy đâu, nó ăn xong rồi nó nằm mà. Nó đói thì nó la tiếng vậy đó cho nó. Dạ, ba chỉ vậy đó. Cháu rể nó nuôi á. Đó thì có chuyện như vậy. Rồi. Dễ thương vô cùng đúng không quý vị các bạn? Tưởng đâu ra trước uống nước kêu ta.